Chào các bạn đang đến với kênh nấu ăn của Mai Hương ha. Hôm nay nhà mình làm món bánh bột lọc, ăn cùng với chả Huế nè. Thêm một chút tóp mỡ chay. Nước mắm thì chua ngọt theo khẩu vị của người miền Nam. Chiếc bánh nó trong veo như thế này, nhìn là đã thấy thèm rồi. Mình cùng làm bánh nha các bạn. Trước tiên mình sẽ làm nhân bánh. Đầu hành lá mình cắt nhỏ ra và đập dập. Mình có 150g thịt ba rọi heo và 200g tôm tươi. Toàn bộ nguyên liệu mình có để bên dưới cái clip các bạn click vào đó sẽ thấy toàn bộ ha. Thịt ba rọi heo mình cắt nhỏ ra. Độ dày là khoảng 3 ly. Mình ướp vào thịt 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1/4 muỗng cà phê đường, 1/4 muỗng cà phê bột ngọt, một chút tiêu, một chút đầu hành lá băm. Mình nên mua tôm nhỏ nha các bạn. Tôm như thế này là cũng hơi lớn. Mình sẽ cắt đầu, cắt đuôi và bỏ những cái chân của con tôm đi. Và lưu ý là mình sẽ phải lấy những cái sợi gân, máu của những con tôm này nè. Lấy ra hết cho nó thật là sạch. Thì tôm nó mới không có bị tanh. Ướp vào tôm 1 muỗng canh đầu hành lá băm, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1/4 muỗng cà phê đường, 1/4 muỗng cà phê bột ngọt, một chút tiêu. Mình sẽ rang cái phần tôm và thịt này lên. Chảo nóng cho vào 1 muỗng canh dầu màu điều. Cho vào 2 muỗng canh đầu hành lá băm. Cho thịt vào. Và rang cái phần thịt này với lửa thật lớn, cho thịt thật là săn. Khi mà thịt đã săn rồi thì cho vào khoảng 2 muỗng canh nước lã để cho thịt được chín mềm. Mình rang cho thịt nó chín hoàn toàn rồi mới cho tôm vào. Và rang tôm với lửa lớn trong khoảng chừng 3 phút cho tôm chín. Cho vào 1 muỗng cà phê đường cát, 1 muỗng cà phê nước mắm, và đảo thêm khoảng 20 giây nữa là tắt bếp. Trút tôm thịt ra tô để cho nguội. Và con tôm nào lớn thì mình cắt làm đôi cho dễ làm bánh. Bột năng dùng để làm vỏ bánh bột lọc, cân 200g. Mình sẽ nấu nước sôi, 200ml nước cho vào nồi, 1 muỗng canh dầu ăn cho vào nồi, 1/4 muỗng cà phê muối. Nước để nhồi bột phải nấu thật là sôi. Và lấy ra 120ml nước đã nấu sôi nhé các bạn.
Cho 120ml nước này vào trong tô bột. Và tiến hành trộn bột, nhồi bột ngay, không để cho bột nguội nhé các bạn. Bột và nước cân bằng với nhau, thì khi đó bột nó sẽ không có dính tay nữa. Mình sẽ có một khối dẻo mịn và không dính tay như thế này. Mình đem ra bàn và nhồi tiếp khoảng chừng 3 cho tới 5 phút nữa cho bột thật là dẻo. Bột phải dẻo mịn như thế này ha. Mình cán bột ra cho thật là mỏng. Độ dày khoảng chừng 1 ly là dày nhất ha. Dùng cái khuôn này để cắt bột. Nếu các bạn không có cái khuôn thì các bạn có thể dùng cái miệng ly hoặc là cái miệng chén với lại một con dao và cắt vòng quanh. Và mình đã tạo ra được những cái vỏ bánh rất là tròn và mỏng như thế này. Cho nhân vào. Và xếp cái bánh lại. Dán cái mép bánh cho nó thật là chắc ha. Nếu mà dán không chắc đó, thì khi luộc quá nó sẽ bị bong ra. Và sau khi đã tạo hình những cái bánh như thế này, mình sẽ đem đi luộc. Cho vào nồi 1,2 lít nước. Với lượng nước này thì mình luộc khoảng phân nửa số bánh làm ra, tức là khoảng chừng 12 cho tới 15 cái. Nước sôi thì thả bánh vào và hạ lửa nhỏ xuống. Luộc bánh với lửa nhỏ trong khoảng 15 phút, cho tới khi bánh nổi lên và chuyển qua màu trong suốt như thế này là bánh chín. Mình vớt bánh ra và xóc với lại nước nguội. Bánh phải chín trong như thế này nhé các bạn. Bây giờ mình nấu nước mắm. Cho vào nồi 220ml nước dừa tươi. 40g đường cát trắng. 40ml nước mắm. Phải là nước mắm ngon nha các bạn. Nấu cho nước mắm này nó sôi lên trong khoảng chừng 1 phút là được. Nếu nước mắm có bọt thì phải vớt ra ha, cho nước mắm nó được trong. Đổ nước mắm ra tô và để cho nguội. Mình lấy 2 trái ớt và bỏ hột ra. Cắt ớt cho nhỏ ra. Cho ớt vào tô nước mắm đã nguội. Nếu muốn ăn cay thì mình phải sắn vào đây 1-2 trái ớt hiểm màu xanh ha các bạn. Vắt vào tô nước mắm khoảng 1/2 muỗng canh nước cốt chanh. Và nước mắm đã xong. Mình cắt nhỏ hành lá ra để làm mỡ hành. Nói chính xác là làm dầu hành.
Cho hành lá vào chén và cho vào đây 1/3 muỗng cà phê hạt nêm. Nấu sôi 1/4 chén dầu ăn. Mình chế dầu ăn đang sôi vào trong cái tô hành lá. Khuấy lên và như vậy là dầu hành đã xong. Mình làm tóp mỡ chay với 3 miếng bánh mì sandwich. Bánh mì cắt nhỏ ra, cắt hạt lựu, khoảng chừng 8 ly ha. Chảo nóng cho dầu vào. Cho vào đây 1/3 muỗng cà phê muối và dầu sôi thì cho bánh mì vào. Và hạ lửa xuống cho nhỏ. Mình chiên bánh mì với lửa nhỏ để cho bánh mì nó được giòn lâu. Và khi bánh mì đã vàng ra như thế này thì vớt ra. Bánh mì chiên như thế này thì giòn rất là lâu. Như vậy là mình đã có món tóp mỡ chay. Mình mua chả Huế để ăn kèm với bánh bột lọc.